Chúng ta sẽ có cái phần cuối của trong cái chương trình học của chúng ta là về cộng hưởng từ tim. On va commencer par un petit sondage. Trước hết thì tôi muốn làm một cái thăm dò. Alors, qui fait de l'IRM cardiaque dans la salle? Levez la main. Ở trong cái phòng này, bạn nào đã từng làm cộng hưởng từ tim? Các bạn giơ tay lên. Plus haut. Cao lên, giơ tay cao lên. Bạn nào đã làm cộng hưởng từ tim thì giơ tay cao lên. Ok, donc c'est vous que j'interrogerai quand il y aura des cas cliniques. Thành ra là tôi sẽ hỏi các bạn như các bạn sẽ hỏi tôi. Alors, on va commencer par un rappel sur les grands types de cardiopathie. Đầu tiên đó là mình sẽ nói là có các cái loại bệnh tim chánh. C'est important que les radiologues connaissent un peu la cardiologie, si vous voulez vous l'approprier. Bác sĩ hình ảnh học á, mình cần phải biết về cái tổng quan về cái phần bệnh học. Voilà, je considère que la cardiologie en imagerie doit être accessible aux radiologues. Il n'y a pas de domaine interdit. Vous faites de l'ostéo-articulaire, vous faites de la radiologie thoracique, il faut faire aussi de la radiologie cardiaque. Tại vì trong cái phần hình ảnh đó, thì cũng có thể là các bạn làm phần xương khớp rồi phần tiêu hóa, nói chung là những các cái hệ cơ quan khác thì giờ tim mình cũng phải biết. J'espère que vous serez convaincus à la fin de la journée. J'espère que vous serez convaincus à la fin de la journée. Tôi nghĩ rằng là tôi sẽ giống như là thuyết phục các bạn hiểu được cái thông điệp mà tôi muốn gửi cho các bạn vào cuối cái buổi học. Alors, premier type de cardiopathie, le plus fréquent, la cardiopathie ischémique. Thì đầu tiên là nói về những cái những cái nhóm bệnh tim mà chánh, thì đầu tiên hết là những cái bệnh tim mà thiếu máu nuôi. Donc infarctus, etc. Ví dụ như là nhồi máu cơ tim, vân vân. Donc c'est une importante source de mortalité et de morbidité. Đó là cái nguyên nhân chánh chiếm một cái tỷ lệ lớn, những cái gọi là cái tỷ lệ tử vong hoặc là cái tỷ lệ biến chứng. Les gens meurent moins d'infarctus, mais comme on les soigne mieux, mais ils ont plus de complications après, comme par exemple de l'insuffisance cardiaque. Thì cũng có những cái trường hợp bệnh nhân là nó qua được cái cơn rồi, nhưng mà có những cái biến chứng sau đó, ví dụ như bệnh nhân bị suy tim chẳng hạn. Alors pour explorer la cardiopathie ischémique, vous avez deux façons de procéder. Soit vous utilisez des tests ischémiques pour regarder la perfusion du muscle, soit des tests anatomiques pour regarder le réseau coronaire. Thì để khảo sát những cái bệnh tim thiếu máu nuôi thì mình có hai loại test chánh để khảo sát. Cái test thứ nhất là những cái test để coi là có thiếu máu nuôi hay không, để coi cái tưới máu của cái tim nó như thế nào. Còn cái test thứ hai là những cái test về hình thái để mình coi cái mạch máu nuôi nó như thế nào. Alors nous, en radiologie, on va intervenir au niveau des tests ischémiques, surtout sur l'IRM de stress. Ở trên về mặt hình ảnh thì có những cái test về thiếu máu nuôi. Mais il existe d'autres tests à peu près équivalents qui peuvent être utilisés, non radiologiques. Nhưng mà cũng có những cái test khác không phải hình ảnh học cũng có thể đánh giá được cái tình trạng thiếu máu nuôi. Et au niveau des tests morphologiques, c'est le coroscanner qui se développe beaucoup actuellement, qui peut être utilisé pour analyser l'anatomie des coronaires. Còn về đánh giá về hình thái thì hiện giờ chúng ta biết là chụp cái CT mạch vành hiện giờ nó phát triển rất nhiều để cho chúng ta đánh giá được về giải phẫu của cái động mạch vành. Deuxième type de cardiopathie, les cardiopathies valvulaires, également très fréquentes. Et la première d'entre elles, c'est le rétrécissement aortique. Cái nhóm bệnh tim lớn thứ hai đó là những cái bệnh van tim. Thì cái bệnh van tim thì các bạn biết là nó cũng khá là thường gặp, và trong những cái bệnh van tim thì hay gặp nhất đó là hẹp động mạch chủ, hẹp van động mạch chủ. Voilà. L'imagerie donc va être essentiellement échographique, mais le scanner
et l'IRM, on peut avoir des intérêts dans le bilan d'un rétrécissement aortique. Thì đối với cái hẹp van động mạch chủ thì các bạn biết là siêu âm tim cũng có nhiều thông tin, nhưng mà với cái CT và cái cộng hưởng từ nó sẽ có góp phần trong cái bilan tổng kê về cái hẹp van động mạch chủ. Notamment, on utilise beaucoup le scanner pour le bilan avant implantation d'une prothèse aortique percutanée, ce qu'on appelle le TAVI. Đặc biệt là ví dụ như là các bạn thấy là trên cái CT nó giúp cho mình đánh giá được cái tình trạng của cái van động mạch chủ trước khi mà người ta gọi là cái đặt cái van mà xuyên qua da, hay là mình còn kêu là cái TAVI. Il est aussi possible d'évaluer les valves en IRM, donc ça c'est de l'échographie avec une étude de la valve aortique. On peut également évaluer les valves en IRM, ici par exemple on voit une bicuspidie, mais également en scanner on a une bonne visualisation des sigmoïdes aortiques. Ví dụ như ở đây á, thì để đánh giá cái van động mạch chủ các bạn có thể dùng cái siêu âm, nhưng mà trên cái cộng hưởng từ thì chúng ta có thể thấy rất rõ cái van. Cũng như là trên cái hình CT chúng ta thấy được ba cái van sigma của cái van động mạch chủ. Troisième type de cardiopathie qui peut vous intéresser, les cardiopathies congénitales, par exemple la tétralogie de Fallot. Cái nhóm bệnh tim lớn thứ ba đó là những cái bệnh tim bẩm sinh. Ví dụ như các bạn cũng có biết đó là cái tứ chứng Fallot. Donc un domaine d'imagerie qui peut être exploré bien sûr en échographie, mais aussi en scanner et en IRM. Dĩ nhiên rồi là trên cái siêu âm tim các bạn cũng phát hiện rất tốt, nhưng mà trên cộng hưởng từ cũng như CT chúng ta cũng có nhiều thông tin. On peut faire ça chez les enfants, mais ça peut être également un suivi chez l'adulte qui a été opéré dans l'enfance d'une cardiopathie congénitale. Thì bệnh tim bẩm sinh thì thường gặp ở trẻ em, nhưng mà chúng ta cũng có thể theo dõi một cái người lớn đã từng ngộ cái bệnh tim bẩm sinh lúc còn nhỏ. Qui peut me donner le diagnostic? Với cái hình này thì có bạn nào cho tôi biết cái chẩn đoán này là cái gì không? Coarctation aortique. Très bien. Coarctation aortique découverte chez une patiente adulte avec donc un rétrécissement et des voies de dérivation aortique. Quelle était la valvulopathie associée à cette patiente? Tôi xin dịch ra cái này là hẹp eo động mạch chủ ở đây, và mình thấy có những cái tĩnh mạch là dẫn lưu, thì thầy có hỏi rằng là trên đây nó có kèm theo cái bệnh van tim nào không? Bicuspid du van nào? Cette patiente était porteuse d'une bicuspide aortique avec une dilatation de l'aorte qui a amené lors de l'échographie à suspecter une coarctation aortique. Elle a été traitée chirurgicalement. Thì cái bệnh nhân này thì là cái van động mạch chủ có hai lá, nó kèm theo cái hẹp quai động mạch chủ, và cái này là nghi ngờ ở trên siêu âm, cho nên là mình sẽ làm tiếp cái hình cộng hưởng từ. Actuellement se développent les nouvelles techniques d'imagerie 4D flux, ce qu'on appelle le 4D flow. Hiện giờ thì mình có những cái kỹ thuật mới ở bên cộng hưởng từ thì để khảo sát cái dòng chảy mà nghĩa là 4D. Cette type d'imagerie permet d'explorer en 3 dimensions plus le temps, donc 4 dimensions, les débits cardiaques, et est utile dans la cardiopathie congénitale. Vì sao mà mình nói là 4D, tức là đây là cái hình 3D trong 3 chiều của không gian cộng thêm với một cái chiều thời gian nữa, cho nên mình gọi là 4D, và nó sẽ được sử dụng trong những cái để khảo sát những cái bệnh tim bẩm sinh. Ensuite, les cardiomyopathies. Tiếp theo nữa, một cái nhóm bệnh tim nữa đó là bệnh cơ tim. Donc une maladie primitive du muscle cardiaque qui n'est pas liée à une cause générale comme l'hypertension artérielle par exemple ou à une maladie des valves cardiaques. Thì có những cái bệnh tim, nghĩa là bệnh tim tiên phát ở cái cơ tim, không có liên quan đến cái cao huyết áp, mạch vành, hoặc là không có liên quan tới cái bệnh van tim. Le muscle peut être hypertrophié, dilaté ou d'apparence normale mais avec une structure trop rigide.
có thể những cái nhóm bệnh cơ tim là cái tim á, cái cơ tim nó phì đại, hoặc là cái cơ tim nó giãn nở, hoặc là nhìn cái cơ tim á, bên ngoài á, thì thấy cái hình dạng của nó bình thường, nhưng mà cái cơ tim nó cứng, nó làm hạn chế co thắt. C'est ce que vous retrouvez ici dans la classification européenne des cardiomyopathies hypertrophiques, dilatées, restrictives et la dysplasie arythmogène du ventricule droit qui est une cause particulière. Thì đây là cái phân loại của của ở châu Âu ha, về cái phân loại các bệnh tim. Thì thứ nhất là cái nhóm bệnh cơ tim phì đại, bệnh cơ tim giãn nở, bệnh cơ tim hạn chế, bệnh cơ tim hạn chế, và một cái nữa đó là loạn sản thất phải gây loạn nhịp. Thì đó là một cái bệnh cảnh đặc biệt. L'IRM est au premier plan pour l'exploration des cardiomyopathies. Cái cộng hưởng từ là cái xét nghiệm, nghĩa là rất là được lựa chọn các xét nghiệm rất là quan trọng để khảo sát các cái bệnh cơ tim. Quel est le diagnostic le plus probable sur cette image? Với cái hình này thì các bạn có chẩn đoán có thể có là gì? Dysphasie du ventricule droit arythmogène. Faux. Faux. Sai. Faux. Non-compaction. Ici, oui, non-compaction. Cardiopathie non-compaction. Hình này thì phải. Ici. Thầy cười nói vậy. Qui a... Oui, traduisez-moi. Sao em nói này là gì? HLM. Yes. Bệnh cơ tim phì đại. Ici. Ici, on va y revenir pour ceux qui ont moins fait d'IRM cardiaque. Une cardiomyopathie hypertrophique avec fibrose intramyocardique. Đây là một cái bệnh cơ tim phì đại có xơ ở trong cái cơ tim. Ici, une cardiopathie de non-compaction avec cet aspect un petit peu trabéculé du ventricule gauche. Đây là một cái bệnh cơ tim mà mình gọi là cái xốp không có đặc, thì mình thấy có những cái bè ở trong cái thành của cái thất trái. Dernière question, quel est le diagnostic? Non. Non. Bệnh cơ tim amyloid. Yes. Une amylose cardiaque également, une maladie courante, classique plutôt, classique, gọi là kinh điển, qui se traduit par un aspect globalement en hypersignal du muscle cardiaque. Thì cái biểu hiện của nó là cái cơ tim nó tăng tín hiệu. Ces images sont typiques. Si vous connaissez un peu l'IRM cardiaque, vous faites le diagnostic au premier coup d'œil. Nếu mà mình có biết tới cái bệnh này á, thì ngay cái hình đầu tiên mình liếc qua là mình biết liền. Cela doit faire partie de votre arsenal diagnostique radiologique. Ça fait partie des diagnostics à connaître en imagerie cardiaque classique. Cái chẩn đoán này là cái chẩn đoán mà các bạn, nghĩa là căn bản kinh điển các bạn phải biết nếu mà các bạn làm về hình ảnh học của tim. Voilà pour le premier cours. Đây là cái bài đầu tiên. Si vous avez des questions. Không biết các bạn có câu hỏi gì không? Nous allons passer maintenant aux techniques IRM. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái phần tiếp theo là về các cái kỹ thuật căn bản. L'objectif, là, je vais m'adresser plutôt aux gens qui connaissent un peu moins l'IRM cardiaque. On va faire une revue de la technique, des séquences, pour mieux comprendre ce qu'on va faire ensuite en diagnostic. Cái mục đích của cái bài này là dành cho các bạn mà không có làm nhiều về cái cộng hưởng từ tim, thì các bạn giúp cho các bạn có thể hiểu được là những cái xung căn bản, những cái cách làm căn bản, thì sau đó những cái phần sau của cái bài chúng ta mới hiểu được. L'imagerie cardiaque en IRM a certaines spécificités à bien connaître, certaines particularités. Thì cái cộng hưởng từ tim là một cái gì đó nó cũng tương đối là nó đặc biệt, rất là chuyên khoa. Tout d'abord, vous devez enregistrer le rythme cardiaque du patient une fois qu'il est dans l'aimant. Đầu tiên hết là mình phải ghi cái điện tim khi mà bệnh nhân ở trong cái từ trường. Ce n'est pas toujours facile, mais ça conditionne la qualité de l'examen.
không cái việc mà ghi cái điện tim của cái bệnh nhân ở trong một cái từ trường không có phải là cái chuyện dễ dàng. Tuy nhiên đó là cái quan trọng nhất để nó quyết định cái chất lượng của hình ảnh. Vous avez également besoin d'une coopération de votre patient, ce qui est moins le cas par exemple en imagerie cérébrale ou ostéo-articulaire. Trong cái trường hợp mà làm cái cộng hưởng từ tim thì các bạn cần cái sự hợp tác của bệnh nhân. Cái sự hợp tác của bệnh nhân nó phải tốt hơn so với những cái trường hợp mà các bạn làm cái cộng hưởng từ của thần kinh. Le plus souvent, on va demander aux patients des apnées répétées. Lý do là tại vì trong cái quá trình làm á, thì mình yêu cầu bệnh nhân nín thở nhiều lần. Et c'est un point important donc pour réussir votre examen, que votre patient vous aide un peu dans votre examen à réaliser les images. Đó thì tại vì cái chuyện này nó quyết định cái chất lượng của hình ảnh, cái chất lượng của cái hình ảnh. Thành ra là bệnh nhân phải hiểu và phải hợp tác với mình khi bệnh nhân nằm ở trong cái máy. On développe actuellement des séquences en respiration libre, on pourra en parler si vous voulez, mais ça reste encore, je dirais, pas de la routine clinique complète. Mais ça commence à arriver. Bây giờ thì về mặt kỹ thuật thì người ta cũng phát triển những cái xung mà bệnh nhân có thể thở một cách tự nhiên. Nhưng mà vẫn còn đang là nghiên cứu chứ chưa đưa vào trong thường quy. Autre paramètre important, la durée de l'examen. Une IRM cardiaque, c'est plus long qu'une IRM du genou. Một cái điều mà các bạn cũng cần lưu ý nữa là chụp cái cộng hưởng từ tim thì thời gian của nó kéo dài hơn là so với làm cái cộng hưởng từ xương khớp một cái đầu gối. Il est difficile de descendre en dessous de 15 minutes de durée. Người ta không có thể nào mà làm cái cộng hưởng từ tim mà dưới 15 phút. Et classiquement, on est à 30 voire 40 minutes d'examen. Kinh điển thì làm cái cộng hưởng từ tim thì nó phải kéo dài khoảng 30 phút, mà thậm chí có thể đến 40 phút. D'où l'intérêt de bien motiver votre patient pour qu'il soit coopérant jusqu'à la fin. Cho nên là cái điều quan trọng là làm sao khi mà mình đặt bệnh nhân ở trong cái máy á, bệnh nhân phải thoải mái, phải hợp tác của mình cho tới cuối cái cái quá trình chụp. Enfin, il est utile de travailler avec des antennes multicanaux, mais attention, trop de canaux, un nombre trop élevé de canaux est plutôt un facteur négatif en IRM cardiaque. Cái tiếp theo nữa mình cần quan tâm đó là cái coi. Thì cái coi của mình là phải có nhiều kênh, nhưng mà nhiều kênh quá thì cũng không có được, cái hình nó cũng không có tốt. Alors, est-ce qu'on travaille sur du 3 Tesla ou du 1,5 Tesla pour faire de l'image cardiaque? Bây giờ chụp cái hình cộng hưởng từ tim thì mình sẽ dùng cái máy 1.5 Tesla hay 3 Tesla. Les deux sont possibles. Cả hai máy đều được hết. Vous aurez plus de signal à 3 Tesla, mais un peu plus d'artefacts, notamment sur le cœur et autour du cœur. Đối với máy 3 Tesla thì cái độ phân giải của mình nó cao hơn, tuy nhiên là nó sẽ có nhiều cái artefact hơn ở tim và ở quanh tim. Et l'imagerie à 1,5 Tesla aura l'avantage, elle, d'être un peu plus robuste et reproductible en termes de qualité entre les patients. Đối với cái máy đối với cái máy là 1.5 Tesla thì nó mạnh hơn và mình có thể thực hiện nghĩa là ở nhiều bệnh nhân khác nhau mà mình cùng làm một cái cách giống nhau. Alors, quels sont les grands types de séquences pour ceux qui commencent et qui débutent? Bây giờ là các xung chính để khảo sát cái cộng hưởng từ tim. Certaines séquences dites sans noir vont explorer la structure myocardique. T1, T2, T2 étoiles, comme de l'imagerie, je dirais, classique. Đầu tiên hết đó là những cái xung mà mình thấy là máu nó màu đen, mục đích là mình để khảo sát cái cơ tim. Thì trong đó nó sẽ có cái xung T1, T2 hoặc là T2 sao, nó giống như là những cái xung cộng hưởng từ căn bản kinh điển. La séquence de ciné-IRM, dite semblant, va être utilisée pour la fonction et les volumes du cœur droit et du cœur gauche. Tiếp theo nữa mình có cái nhóm gọi là cái xung này sẽ tạo ra cái hình máu nó màu trắng để mình xem cái chức năng cũng như là thể tích của cái thất phải.
L'injection de gadolinium va être utile pour la perfusion de premier passage, donc une acquisition dynamique, mais également pour l'imagerie de rétention tardive qui se réalise à peu près un quart d'heure après l'injection. Cái nhóm thứ ba là những cái xung mà mình chụp mà có tiêm gadolinium, thì mục đích đó là mình để xem cái túi máu ở những cái hình đầu tiên sau khi mình tiêm thuốc. Nhưng mà mình cũng phải làm những cái xung khác nữa để mình xem coi có bắt thuốc tương phản muộn hay không, và mình phải chờ nhiều khi phải tới 15 phút sau khi tiêm thuốc. La séquence de vélocimétrie va vous être utile pour étudier la vitesse d'écoulement et les débits dans le cœur. Một cái nhóm tiếp theo nữa là những cái nhóm mà đo cái vận tốc, thì mình sẽ phải đo cái cung lượng tim và cái thể tích còn lại ở trong cái thất. Enfin, l'imagerie paramétrique va vous fournir des données quantitatives en millisecondes sur la structure du cœur en T1 et en T2. Thì với cái hình ảnh mà nhiều cái phương thức như thế này, mình có thể định lượng những cái vận tốc tính bằng mili-giây. On n'utilise pas toutes ces séquences en général sur le même patient, cela va dépendre des indications cliniques. Không phải là chúng ta sẽ sử dụng hết tất cả những cái xung này ở tất cả các người bệnh, mà tùy theo cái chỉ định của lâm sàng là cái gì, chúng ta sẽ chọn cái xung thích hợp. Par exemple, si vous voulez quantifier une insuffisance aortique, vous utiliserez les séquences semblant de signe IRM et la vélocimétrie, c'est tout. Ví dụ như bây giờ có bệnh nhân có bị hở cái van động mạch chủ, thì mình sẽ dùng cái xung cine hình cộng hưởng tự động, và mình dùng cái xung mà để đo cái vận tốc, cái vélocimétrie là đủ rồi. Les séquences sang noir qui vous permettent d'étudier la structure myocardique, comme leur nom l'indique, vont annuler le signal du sang avec ce qu'on appelle des pulses d'inversion-récupération. Thì những cái xung mà mình gọi là máu đen, mục đích là mình để xem cái phần mà cái cấu trúc của cái cơ tim, thì những cái xung này mình đã xóa cái tín hiệu của cái máu đi. Đó thì thường là mình dùng hai cái xung mà gọi là hồi phục đảo chiều, inversion recuperation. Ces images sont acquises en général en diastole et sur plusieurs cycles cardiaques. Thì cái xung này nó thực hiện vào cuối cái nhịp văn trương, và mình thực hiện nhiều lần. L'image que vous voyez là a été moyennée sur 6 à 8 battements, a été construite grâce à 6 à 8 battements. Cái hình này các bạn thấy được là nó tái tạo từ 6 đến 8 hình, nghĩa là 6 đến 8 cái nhịp tim. D'où l'intérêt d'avoir un rythme cardiaque régulier pendant l'acquisition. Si l'espace ici varie pendant l'apnée du patient, les images seront floues. Thì cái điều quan trọng là người ta cần làm sao những cái khoảng này nó bằng nhau thì tốt hơn. Còn nếu những cái khoảng này mà nó dài quá thì cái hình của mình nó sẽ bị mờ. Et comme en IRM classique, ces images peuvent être pondérées en T2 pour voir de l'œdème ou en T1 par exemple pour voir de la graisse. Thì cái hình này á, là cái hình mà mình nói là những cái xung căn bản kinh điển, nó có thể là T1 hoặc T2, và để mình coi cái phần mỡ nữa. Quel est le diagnostic que vous suggéreriez sur ces images? Trên cái hình này thì các bạn nghĩ cái chẩn đoán của các bạn là gì? Il s'agit du T1 ici, sans et avec saturation de graisse. Đây là cái hình T1 không có xóa mỡ, và hình T1 có xóa mỡ. ARVC? Non, non. Không phải bệnh là sản tích phải. C'est une tumeur cardiaque. Ở đây là một cái khối u của tim. Lipome intracardiaque, vous voyez, c'est pas compliqué, l'imagerie cardiaque. C'est une masse graisseuse qui disparaît après saturation de graisse. C'est un lipome cardiaque, c'est bénin. Thì đây là một cái u cơ tim ha, thì ở đây mình thấy nó tăng tín hiệu trên cái hình T1, và qua cái hình xóa mỡ thì nó mất, thành ra đây là một cái bướu mỡ ở trong cái cơ tim. Alors, l'imagerie T2 peut être
difficile à interpréter parce qu'il y a des pièges. Cái hình T2 á, thì thật ra là mình khó lý giải tại vì nó có nhiều cái bẫy. Par exemple, comment vous interpréteriez ces images-là? Ví dụ như có cái hình này đây, các bạn lý giải cái hình mà nó hơi lộn xộn thế này. C'est du sang dans les trabéculaires. Très bien. Máu ở trong bè của cơ tim ha, thầy khen là rất tốt. Il ne faut pas décrire ça comme un hypersignal, bien sûr, pathologique. C'est du sang stagnant qui a été mal annulé par le pulse d'inversion-récupération. Donc ce sont des artefacts sanguins dans la cavité cardiaque. Đó là mình thấy là cái máu nó còn động ở trong cái phần cơ tim, chứ mình đừng có đọc sai á, rằng là đây là có một cái tăng tín hiệu ở trong cơ tim. Thì cái này là do trên cái xung mà hồi phục đảo chiều nó xóa không có hết. Au passage, c'est un patient qui avait un œdème sur une myocardite de la paroi latérale du ventricule gauche. Tuy nhiên ở đây các bạn thấy nó có tăng tín hiệu ở trong cái thành của cái thất trái. Que vous retrouvez sur les coups petit axe au niveau de la paroi inférieure et inféro-septale. Các bạn thấy lại được cái hình này trên cái lát cắt mà cắt theo cái trục ngắn ở cái phần mà sau dưới và cái phần ở vách. Vous remarquerez l'épaississement de la paroi du fait de l'œdème. Các bạn thấy là cái thành này nó dày, lý do là nó bị phù. Je ne détaille pas ici les séquences de contraction de ciné-IRM parce qu'on le verra dans le cours suivant. Ở đây thì mình nói tiếp về những cái xung mà gọi là xung động ha. Thì tôi không có nói chi tiết về cái xung này tại vì nó là một cái chuyên đề riêng trong cái bài kế tiếp. Retenez simplement que ces images sont acquises également sur plusieurs battements qui sont moyennés entre eux. Thì các bạn lưu ý rằng là cái hình này á, là mình có được ở nhiều cái nhịp tim khác nhau. Ceci est différent sur les séquences de perfusion de premier passage avec gadolinium, où la totalité de l'image est acquise sur un battement. Cái hình này là cái hình mình gọi là cái xung tưới máu ở cái lần mà thuốc đi đầu tiên. Thì cái hình này mình ghi hình nhiều lần nhưng mà trong một nhịp tim. C'est ce qu'on appelle la technique du single shot. Cái kỹ thuật mình gọi là single shot. Le single shot vous permet de faire une ou plusieurs images pendant un battement cardiaque. Par exemple, ici vous avez sur cet exemple 4 images qui sont acquises en totalité sur un battement. Thì cái kỹ thuật mà single shot nó cho phép mình ghi hình nhiều cái hình khác nhau trong cùng một nhịp tim. Ví dụ như trong cái trường hợp này là trong một nhịp tim mà mình sẽ ghi được 4 hình. Ce sont des séquences ultra rapides mais avec une résolution spatiale qui est dégradée pour pouvoir faire le single shot. Thì các bạn lưu ý là với cái hình mà single shot á, thì cái hình nó ghi rất nhanh, mình ghi được nhiều hình nhưng các bạn thấy cái độ phân giải, cái chất lượng hình nó chỉ ở mức độ vậy thôi. Elles sont utiles dans l'IRM de stress pour détecter une ischémie myocardique. Cái loại xung này thì nó sẽ có ích lợi trong cái trường hợp mà mình đánh giá cái gọi là cái cơ tim thiếu máu trong những cái phần mà gọi là cái cộng hưởng từ tim gắng sức. Ou par exemple pour analyser le rehaussement dynamique d'une masse intramyocardique. Hoặc là để đánh giá cái cách bắt thuốc mà động của một cái u cơ tim. Passons maintenant aux séquences de rehaussement tardif, qu'on appelle aussi de l'imagerie de rétention tardive, si vous voulez. C'est bây giờ mình có một cái xung khác là cái xung để đánh giá cái bắt thuốc tương phản trễ. Ça reste encore probablement la séquence clé en imagerie cardiaque qui apporte le plus d'éléments diagnostiques. Đây là một cái xung gọi là cái xung căn bản, cái xung quyết định trong cái cộng hưởng từ tim, và với cái xung này thì nó sẽ cho mình có cái chẩn đoán. Pour la réaliser, il faut attendre que le gadolinium s'accumule dans le myocarde et il faut donc en général attendre 15 minutes avant de faire l'image. Thì muốn làm cái xung này thì chúng ta phải đợi cái thuốc tương phản nó ngấm, nó tích tụ vào trong cơ tim. Thì chúng ta phải đợi 15 phút sau khi tiêm gadolinium mình mới thực hiện cái xung.
Alors, l'accumulation de gadolinium dans le tissu cardiaque va être basée sur l'augmentation du volume extracellulaire du tissu cardiaque. Cái việc mà tích tụ cái gadolinium ở trong cơ tim á, thì cái nguyên lý nó dựa trên cái việc là tăng cái thể tích ngoại bào của cơ tim trong cái vùng cơ tim bệnh lý. Cette augmentation de volume extracellulaire dans les zones cardiaques pathologiques entraîne une stagnation de gadolinium dans le tissu cardiaque. Thì cái thuốc nó tích tụ ở trong cái vùng cơ tim bệnh lý, nó ứ lại ở trong đó. Les causes sont multiples. Có nhiều nguyên nhân để gây ra cái hiện tượng này. Par exemple, une destruction aiguë des cellules cardiaques dans un infarctus ou une myocardite. Một cái phá hủy cơ tim cấp, một cái hoại tử của cơ tim trong những cái nhồi máu cơ tim cấp. Ça peut être lié également au dépôt de protéines dans le cœur qui vont augmenter le volume extracellulaire, comme dans l'amylose. Hoặc là nó do lắng động những cái protein ở trong cơ tim, nó làm cho cái cơ tim lớn ra, ví dụ như trong cái bệnh cơ tim amyloid. Attention toutefois, une séquence de rétention de rehaussement tardive normale ne veut pas dire que le myocarde est forcément normal. Tuy nhiên các bạn lưu ý rằng là trên cái xung mà để khảo sát cái bắt thuốc tương phản trễ á, nếu mà mình không có thấy có bắt thuốc tương phản thì mình cũng không được quyền, không có đồng nghĩa các bạn không được quyền kết luận là cái cơ tim bình thường. Si vous avez comme ici des lésions de fibrose interstitielle un peu diffuse, l'imagerie de rétention tardive peut ne montrer aucune anomalie. Ví dụ như trong cái trường hợp này, trong cái bệnh này có những cái mô xơ như thế này, mà cái mô xơ này nó ít, nó len lỏi như thế này thôi, thì mình sẽ không thấy có cái bắt thuốc tương phản trễ. Thành ra không thấy bắt thuốc tương phản trễ không có đồng nghĩa là cơ tim bình thường. Cette augmentation du volume extracellulaire vient piéger un petit peu le gadolinium autour des cellules et va augmenter sa concentration locale dans les zones d'augmentation de volume extracellulaire. Le gadolinium va stagner dans ces zones où le volume extracellulaire est augmenté. Cái gadolinium này nó sẽ động lại trong những cái vùng mà tăng cái thể tích ngoại bào. Et ça va entraîner donc un hypersignal T1 sur le tissu cardiaque. Và cái kết quả mà mình nhận được đó là nó tăng tín hiệu trên hình T1 ở những cái vùng mà bệnh lý đó. Encore une fois, l'hypersignal n'est pas spécifique et peut se rencontrer dans de nombreuses maladies cardiaques. Thì các bạn lưu ý nha, là tăng tín hiệu trên cái hình T1 đó thì nó không có gì là đặc hiệu hết, nó có thể gặp trong nhiều bệnh lý khác nhau. Pour augmenter la différence de signal entre le muscle cardiaque normal et le muscle cardiaque pathologique, on va modifier le signal de l'IRM. Để có thể phân biệt được rõ đâu là tín hiệu của cái cơ tim bình thường và đâu là tín hiệu của cái cơ tim bệnh lý, thì người ta tìm cách người ta thay đổi, người ta biến đổi cái tín hiệu ở trên cộng hưởng từ. L'idée est de faire ressortir les zones en hypersignal T1 qui sont anormales par rapport aux zones normales. Người ta tìm cách làm sao đó để cho cái vùng mà nó bệnh lý á, thì cái hiện tượng tăng tín hiệu của nó nhiều hơn, nó rõ hơn để mình dễ thấy hơn. Pour cela, on utilise un pulse d'inversion récupération de 180 degrés pour basculer l'aimantation longitudinale et on enregistrera le signal au moment où le signal du myocarde normal passe par 0. Thì trong cái trường hợp này á, thì người ta dùng cái xung 180 độ để người ta lật các vector từ của các cái photon xuống, và sau đó thì người ta sẽ ghi hình ở khi nào mà nó về cái không độ. Le signal du myocarde pathologique qui contient plus de gadolinium va repousser plus vite et va donc apparaître positif par rapport au myocarde normal, en hypersignal. Trong khi đó thì cái cơ tim bệnh lý, tại vì nó có cái thuốc gadolinium cho nên là nó trở về nhanh hơn, và như vậy thì mình thấy là có cái sự chênh lệch về cái tín hiệu.
Le problème va être de déterminer quelle est la valeur de ce paramètre qu'on appelle le temps d'aversion, donc ce paramètre qui annule le signal du myocarde normal. Cái vấn đề á, là cái khoảng thời gian này nè là bao nhiêu, người ta gọi là cái TI, tức là cái thời gian mà để đảo cái chiều á, nó là bao nhiêu, để cái khoảng thời gian này là mình sẽ hủy được, mình sẽ xóa bỏ được cái tín hiệu của cái cơ tim bình thường. Cette valeur va bouger avec le temps au moment duquel on fait l'acquisition des images. Cái thời gian này nó thay đổi trong cái quá trình mà mình chụp cái hình. Plus on attend, plus le gadolinium va s'éliminer et plus le temps d'aversion va augmenter parce que la concentration du gadolinium diminue. Thì nếu mà mình kéo dài cái quá trình chụp của mình á, thì cái thuốc gadolinium ở trong cái cơ này á, nó sẽ giảm đi, và như vậy thì cái TI này nó bị dài đi. Ce paramètre est donc fonction du temps d'acquisition de vos images. Như vậy thì nó sẽ phụ thuộc vào cái xung của mình thực hiện á, nó kéo dài bao lâu. Comme je vous le disais, en général, on fait les acquisitions à 15 minutes. Như tôi nói với các bạn á, thường á, là mình phải chờ là 15 phút sau khi mà mình tiêm cái gadolinium. Qui peut me donner une valeur moyenne de temps d'aversion chez un sujet normal à 15 minutes? Ở đây có bạn nào cho tôi biết được là cái thời gian mà đảo chiều cái TI này là bao nhiêu ở một cái người bình thường? Oui, c'est ça, entre 200 et 300 millisecondes. Nó khoảng giữa 200 đến 300 giây. Il est important de connaître un petit peu la valeur moyenne pour régler un peu les images. Chúng ta cũng cần phải biết cái giá trị trung bình thường gặp để mình có thể điều chỉnh cái hình của mình. Vous voyez les valeurs classiques ici entre 200 et 300 millisecondes. Alors comment est-ce qu'on détermine cette valeur exactement? Bây giờ thì đây là cái hình là nó trong khoảng 200 đến 300 giây, thì thầy hỏi làm sao mình có thể xác định được nó là cái thời điểm nó là như thế nào? Alors je vous montre ici la technique de ce qu'on appelle le TI scouting ou le look locker si vous voulez, TI scouting plutôt. Cái xung này á, là mình gọi là look looker, hoặc là cái gọi là thăm dò cái TI này. Juste avant l'imagerie de rétention tardive, on réalise une séquence spécifique qui va échantillonner plusieurs temps d'aversion. Thì trước khi mà mình ghi cái hình mà gọi là chụp cái hình mà động thuốc bắt thuốc ở cái thị trễ đó, thì mình sẽ làm một cái xung. Cái xung này là mình sẽ ghi hình ở nhiều cái thời điểm ở cái TI nhiều cái thời điểm khác nhau. Alors regardez bien les images. Các bạn nhìn kỹ cái hình ha. Donc nous partons d'un temps d'aversion court. Bây giờ đây ở một cái thời điểm. Je me déplace dans le temps jusqu'à annuler le cœur. Vous voyez que la majorité du cœur ici devient noire. Đó, thì khi mà tôi thay đổi cái thời gian TI đó, thì các bạn thấy cái cơ tim ở đây nó trở nên màu đen. La bonne valeur se situe donc par ici, on doit être mettons à 200 millisecondes. Thường thì nó là khoảng 200 giây. Et la zone pathologique qui est ici focale se trouve par ici. Còn cái phần mà bệnh lý thì nó ở đây. Il existe une petite astuce sémiologique. Nó có một cái mẹo một chút ở đây. Lorsqu'on se rapproche de la bonne valeur, khi mà chúng ta cho cái khoảng thời gian này nó gần lại quá, lorsqu'on est juste avant, nếu mà chúng ta ở ngay sát phía trước, on a ce qu'on appelle un effet Mackey. Chúng ta có thể bị một cái hiệu ứng gọi là hiệu ứng Mackey. C'est-à-dire là vous avez du riz. Ở đây các bạn thấy là nó màu xám xám. Et là vous avez l'enveloppe du Mackey. Các bạn thấy ha, nó là cái hiệu ứng này á, là các bạn sẽ xem ở trong đây là cái phần cơ tim ở phía giữa này đó, nó màu xám, trong khi đó là cái ranh giới ở cái phần vỏ của nó là nó sẽ màu đen. Quand vous avez ce signe, ça veut dire que vous êtes
proche du temps d'inversion, mais juste avant. Khi mà các bạn thấy được cái hình này thì các bạn biết rằng là các bạn đã sắp tới được cái thời gian TI mà mình muốn, nhưng mà các bạn còn sắp tới rồi, nghĩa là mình ngay sát ở phía trước cái thời điểm mà mình mong muốn. Ça se vérifie ici, vous voyez que lorsque j'avance un tout petit peu, on arrive sur la bonne valeur. Đó, các bạn để ý nha, khi mà thầy di chuyển, chỉ cần di chuyển xích ra phía sau chút xíu là toàn bộ cái cơ này nó màu đen. Còn để mình ngay phía trước á, thì cái phần cơ tim nó còn màu xám và nó có hai cái vỏ, hai cái viền màu đen. Vous remarquerez également que le signal du sang s'annule avant le signal du myocarde. Ở đây các bạn cũng thấy rằng là cái tín hiệu của cái máu nó cũng bị hủy, nghĩa là xóa cái tín hiệu của cái máu so với của cơ tim. Ceci est quasiment constant, sauf dans une maladie cardiaque. Cái hiện tượng này á, là nó hạn định luôn luôn, lúc nào cũng có hết, chỉ trừ trong một bệnh thôi. Quelle est cette maladie? Bệnh gì vậy? Cái này đã ghi trên bảng rồi ha, là bệnh cơ tim amyloid. Dans l'amylose cardiaque, nous verrons parfois les choses s'inversent, les images s'inversent. Trong cái bệnh này á, thì các bạn sẽ thấy cái hình nó đảo ngược lại. Et le signal du myocarde peut s'annuler avant le signal du sang. Lúc đó thì cái tín hiệu của cái cơ tim nó sẽ bị xóa trước cái tín hiệu của cái máu. Alors, les séquences de rétention tardive ou d'imagerie de rehaussement tardive sont des séquences écho de gradient T1 avec inversion récupération. Bây giờ mình nói qua cái xung mà gọi là cái bắt hướng tương phản trễ, thì đó là một cái xung echocardiogram T1 hồi phục đảo ngược. Il existe des variantes, il est important de les connaître pour la pratique quotidienne en IRM cardiaque. Có những cái biến thể của cái xung này mà các bạn cũng cần phải biết trong cái thực hành lâm sàng hàng ngày. Certaines permettent de s'affranchir du réglage du temps d'inversion, de ne pas faire le TI-scout. Có một số tác giả thì người ta nghĩa là muốn bỏ qua cái xung mà thăm dò cái TI. C'est ce qu'on appelle les séquences sensibles à la phase. Người ta gọi cái xung đó là cái xung mà nhạy pha. Certaines peuvent être single shots, acquises sur un seul battement. Có những tác giả thì lại thích dùng cái xung mà single shot, tức là ghi nhiều cái hình trong cùng một cái nhịp tim. C'est notamment utile pour les patients qui ont du mal à tenir les apnées. Người ta sẽ sử dụng cái single shot ở những cái bệnh nhân mà nghĩa là kêu người ta nín thở nhưng mà người ta khó thực hiện cái chuyện nín thở. Il est possible également de les acquérir en résolution libre, en respiration libre, pardon, en plaçant un écho-navigateur sur le dôme hépatique. Có những cái trường hợp á, thì mình có thể nghĩa là bệnh nhân thở tự do, thì lúc đó mình phải có một cái tin ở trên cái gan. Vous avez alors accès à de l'imagerie haute résolution qui peut être utile par exemple pour étudier la paroi de l'oreillette gauche. Những cái trường hợp này, những cái trường hợp mà mình cần đánh giá cái thành của cái thất trái đó, thì mình phải lưu ý. Voici un exemple de résolution classique sur une séquence qui n'est pas 3D, qui est un 2D multicoupe. Vous voyez que l'épaisseur est entre 5 et 7 mm et vous avez un 5 mm de côté de pixel. Thì các bạn thấy cái hình này là cái hình 3D nhưng mà ba cái chiều nó không có bằng nhau, có cái chiều đó là nhiều lát cắt. Voilà quelques exemples. Donc ici, c'est le réglage qu'on a utilisé, c'est l'exemple de TI-scout que je vous ai montré tout à l'heure. On a pris la valeur du bon temps d'inversion, on peut mettre en évidence la lésion anormale ici sur l'imagerie de rehaussement tardif. Thì đây là cái hình mà chúng ta có được lúc mà hồi nãy mình đã thăm dò cái TI, và ở đây là cái chỗ bắt thuốc bất thường. Donc ça, ce sont des coupes acquises en une apnée, il y a à peu près une dizaine d'images acquises en une apnée. Đây là cái hình mà mình trong cái một lần nín thở của người bệnh mình ghi được 10 hình.
Et voilà le même patient avec cette petite lésion ici sur la paroi latérale dans le plan 4 cavités. Và đây là cái hình tương ứng ở trên cái bắc thuốc ở trên cái thành của cái tim, của cái thành của cái thất. Trên cái hình này là cái hình mà 4 buồng tim. Toutefois, le réglage du temps d'aversion parfois peut être difficile et les constructeurs ont développé des séquences, comme je vous le disais, en phase qui permettent de s'affranchir du temps d'aversion. Có nhiều khi mình chỉnh cái TI này nó khó, cho nên là cái nhà sản xuất người ta tạo ra một cái xung khác để mình nghĩa là tránh phải lựa chọn cái TI này. C'est le même patient que précédemment, il n'y a eu aucun réglage de temps d'aversion et vous voyez qu'on voit également l'anomalie. Thì trong cái trường hợp này mình không có điều chỉnh, mình không có quan tâm tới cái thời gian mà đảo ngược, mà ở đây chúng ta vẫn thấy được cái chỗ bất thường ở trên bắc thuốc, ở trên thành cơ tim. Comme je le disais, dans certaines pathologies, encore une amylose ici, le réglage du temps d'aversion peut être difficile parce qu'on est sur une cardiopathie infiltrative et il est difficile donc de distinguer une zone normale pour faire le réglage du temps d'aversion. Thì như tôi nói với các bạn đó, có những cái trường hợp là cái việc mà điều chỉnh cái thời gian đảo ngược đó nó khó. Ví dụ như trong những cái bệnh mà amyloid này, tại vì trong cái bệnh amyloid này có nghĩa là cái cơ tim nó bị thâm nhiễm, chúng ta không có thể biết được ở chỗ nào là cái cơ tim bệnh, chỗ nào là cái cơ tim lành, cho nên không có nhận ra, cho nên không có xác định được cái thời điểm đó. Vous voyez ici clairement que l'ensemble du myocarde est pathologique avec un rehaussement hétérogène du ventricule gauche, du ventricule droit, mais également de la paroi des oreillettes qui sont épaissies et qui se rehaussent. Thì ở đây các bạn thấy là cái cơ tim nó bị bệnh hết tất cả mọi nơi, nó bắt thuốc cả ở thất phải, thậm chí là nó ở trên cái nhĩ nữa. Comme je vous le disais, le rehaussement tardif n'est pas spécifique. Vous ne pourrez pas l'utiliser isolément pour faire un diagnostic. Như tôi nói với các bạn đó, cái việc mà bắt thuốc tương phản trễ này nó không có đặc hiệu. Các bạn không có được chỉ sử dụng cái bắt thuốc tương phản trễ này để chẩn đoán, mà chúng ta phải kết hợp với nhiều các cái dạng hình ảnh khác. Schématiquement, vous devrez savoir, vous devrez regarder quel est le nombre de segments myocardiques atteints. Để mà phân tích những cái hình mà bắt thuốc tương phản trễ thì các bạn sẽ phải xem cái số vùng tim mà bị tổn thương, có bao nhiêu vùng tim bị tổn thương. Est-ce que les zones de rehaussement sont systématisées ou pas à un territoire coronaire? Các cái vùng tim mà bị tổn thương này nè, nó có nằm trong cái vùng phân bố của một hoặc là các cái nhánh động mạch vành hay không? Quelle est l'extension en profondeur des lésions sous-endocardiques, sous-épicardiques, médiopariétales ou transmurales? Chúng ta hãy xem thử coi cái bắt thuốc đó, cái thương tổn đó, cái mức độ lan rộng ở trong cái cơ tim như thế nào. Nó tổn thương ở dưới nội mạc hay là ở dưới ngoại mạc hay là ở cái phần trong của thành, hoặc là nó đã xuyên thành. Quelle est l'épaisseur des zones qui se rehaussent, qui sont anormales, l'épaisseur de la paroi? Cái bề dày của cái vùng tim mà bị bệnh nó còn được bao nhiêu? Quel est l'état de contraction de la paroi? Cái co bóp của cái vùng bị bệnh á, của cái thành cơ tim bị cái vùng bị bệnh á, như thế nào? Et tout cela doit être confronté éventuellement à d'autres séquences, par exemple l'imagerie T2, pour savoir s'il y a des choses œdémateuses aiguës dans ces anomalies. Và tất cả những cái chi tiết này thì chúng ta còn phải so sánh lại với cái hình trên T2 để xem thử coi cái thành tim nó có dày, nó có bị phù hay không. Et avec cette sémiologie simple, on peut s'orienter sur les différents types de cardiopathie dont je vous ai parlé en introduction. Với những cái chi tiết này thì đó là để giúp cho chúng ta phát hiện cái thương tổn, và sau đó thì nó sẽ giúp cho chúng ta hướng tới từng cái nhóm bệnh tim như tôi đã giới thiệu với các bạn lúc ban đầu. Voilà. Il faut savoir qu'il y a relativement peu de gamme diagnostique en imagerie cardiaque par rapport à d'autres spécialités radiologiques. Thì cũng tương tự như trong những các cái chuyên khoa khác
thì mình cũng cần biết rằng là trong cái bệnh lý của tim mạch á, thì nó có những cái nhóm bệnh chính nào. C'est donc une spécialité qui est relativement facile à apprendre du moment que vous avez compris certaines bases techniques. Thì theo tôi á, thì đây cũng là một cái chuyên khoa mà nó cũng tương đối là dễ nếu mà các bạn có được những cái kiến thức căn bản. Je pense qu'on peut se former plus rapidement en imagerie cardiaque, par exemple, qu'en imagerie ostéo-articulaire, même en étant débutant en imagerie en général. Theo ý tôi á, thì nếu mà để tôi hướng dẫn cho một cái bác sĩ bắt đầu mà làm về cái chẩn đoán hình ảnh á, thì làm hình ảnh về tim dễ hơn là làm cái cộng hưởng từ về xương khớp. C'est une imagerie qui a beaucoup de potentiel dans l'avenir, qui va se développer aussi bien en IRM qu'en scanner. Il est important que les radiologues connaissent cette thématique. Thì theo tôi á, thì cái hình ảnh học của tim á, là một cái chuyên khoa rất là tiềm năng cả CT lẫn cộng hưởng từ, cho nên là các bạn là bác sĩ chẩn đoán hình ảnh thì các bạn nên biết. Un mot sur l'imagerie de flux, de vélocimétrie. Bây giờ nói một chút xíu về cái cách đo cái dòng chảy, đo cái vận tốc của cái dòng chảy. C'est une imagerie qui va pouvoir être utilisée par exemple pour confirmer ou infirmer un diagnostic échographique. Trên cái cộng hưởng từ thì khi mình làm những cái xung này để mình xác nhận hoặc là mình khẳng định hoặc là mình nghĩa là đối chiếu lại những cái thông tin mà trên cái siêu âm Doppler. Comme vous le savez, un proton qui se déplace dans un gradient de champ magnétique subit. Các bạn cũng biết rằng là một cái photon khi mà để có một cái mình cho nó vào trong một cái khai găm thì nó sẽ di chuyển. Il subit un décalage de phase. Phải có một cái độ lệch về cái pha qui est proportionnel à sa vitesse. Nó sẽ phụ thuộc vào cái vận tốc của nó nữa. Cette propriété nous permet de mesurer les débits et des vitesses en IRM cardiaque. Những cái kiến thức này giúp cho chúng ta có thể đo được cái cung lượng cũng như là cái vận tốc. Vous avez deux techniques pour le faire. Chúng ta có hai kỹ thuật để thực hiện. L'imagerie 2D, où vous allez faire une coupe et mesurer la vitesse au niveau de cette coupe. Chúng ta sẽ là cái kỹ thuật mà hình 2D, chúng ta sẽ thực hiện một cái lát cắt và chúng ta sẽ đo ở trên cái lát cắt đó. Et l'imagerie 4D flow, qui va vous permettre de faire des mesures en 3D dans tous les plans. Một cái kỹ thuật khác là cái kỹ thuật 3D thì mình sẽ làm cái hình trong không gian 3 chiều và mình có thể đo theo nhiều hướng khác nhau. En ce qui concerne l'imagerie 2D, nói về cái xung mà 2D, vous allez positionner une coupe qui va être orthogonale au vaisseau que vous allez étudier ou orthogonale à la direction du flux que vous voulez étudier. Đối với cái hình 2D này á, thì cái vị trí của cái lát cắt thì nó sẽ là vuông góc với cái mạch máu mà các bạn muốn khảo sát, hoặc là nó sẽ vuông góc với cái dòng chảy của cái mạch máu mà các bạn muốn khảo sát. C'est une technique d'imagerie qui ne nécessite pas de contraste. Hình này không có cần phải tiêm thuốc tương phản. Et qui va être exploitable très rapidement. Và thực hiện rất nhanh. En une coupe, par exemple, on peut évaluer rapidement l'importance d'une insuffisance aortique. Chỉ cần một lát cắt thôi thì mình cũng có thể xác định được là có hở van động mạch chủ hay không. Beaucoup plus rapidement, par exemple, qu'une échographie cardiaque qui a besoin de beaucoup de paramètres pour évaluer la gravité d'une insuffisance aortique. Thì nếu mà mình làm cái cộng hưởng từ mà để chỉ cần một lát cắt thôi thì mình có thể xác định được là có hở van động mạch chủ, so với là khi mình làm cái siêu âm tim, muốn làm cái siêu âm tim mà đánh giá cái hở van động mạch chủ thì phải rất là nhiều thông số. En pratique, par exemple ici, on cherche à mesurer un débit au niveau de la aorte. Ở đây chúng ta sẽ xem cái cung lượng ở phía trên của cái van động mạch chủ. On va positionner notre coupe juste au-dessus de la racine aortique, au niveau de la jonction sino-tubulaire. Ở đây các bạn thấy là cái lát cắt của mình thực hiện nó sẽ ở phía trên một chút so với cái van động mạch chủ ở cái nơi nối xoang ống. Et on va obtenir deux séries d'images. Chúng ta có hai loại kỹ thuật, hai loại hình. Une image qui contient l'information vitesse. Một cái thông tin
tin, một cái hình cho chúng ta thông tin về tốc độ. Et une image qui contient l'information anatomie. Và một cái hình cho chúng ta thông tin về giải phẫu. Vous allez ensuite contourer l'image anatomique au niveau du contour de la aorte. Chúng ta sẽ xem cái phần mà cái việc xung quanh của cái động mạch chủ. Ces contourages vont être propagés sur l'image vitesse. Chúng ta sẽ xem coi cái hình này nó có lan như thế nào trên cái hình về vận tốc. Et vous obtiendrez instantanément l'évolution du débit aortique en fonction du temps. Thì sau đó nữa thì chúng ta sẽ có được một cái đường biểu diễn cái cung lượng của cái dòng này theo thời gian. Comme vous le voyez chez ce patient, une partie du débit est négative au moment de la diastole. Các bạn thấy ở đây là trên cái cung lượng của cái tim thì theo cái biểu đồ này là nó có một cái phần gọi là phần âm ở cái tâm thu, ở cái thì tâm trương, có một cái phần âm ở phía dưới. Ce qui veut dire que le sang revient vers le ventricule gauche et que la valve aortique se ferme mal. Điều đó chứng tỏ rằng là có một cái phần máu nó trở về trong cái tâm thất, có nghĩa rằng là cái van động mạch chủ nó đóng kín. En mesurant la surface de cette région, vous avez le volume régurgité à chaque cycle cardiaque. Khi mình đo được cái diện tích của cái vùng mà ở vùng âm này, vùng này thì mình sẽ biết được là cái lượng mà nó bị trào ngược trở lại ở mỗi một cái nhát bóp. En faisant le rapport entre cette surface et cette surface, vous pouvez calculer la fraction de régurgitation. Khi mình lấy cái tỷ lệ giữa cái diện tích ở phía trên này và cái diện tích ở phía này, thì mình có cái tỷ lệ thì mình sẽ có được cái phân suất của cái trào ngược. Et donc vous estimez rapidement la gravité de l'insuffisance aortique. Như vậy thì rất là nhanh chóng chúng ta biết được cái mức độ nặng của cái hở van động mạch chủ. Est-ce que quelqu'un peut me dire quel est le seuil retenu pour une insuffisance aortique sévère en termes de fraction de régurgitation? Có bạn nào cho tôi biết được rằng là cái giá trị để nói là hở van động mạch chủ nặng, gọi là cái phân suất mà hở trào ngược lại là bao nhiêu không? Supérieur de 40%. Bien, exactement, c'est 40% qui commence à être le seuil de sévérité. Dans certains papiers, on parle même de 35%, où déjà le pronostic du patient est moins bon. Thì ở đây mình có một bạn trả lời là trên 40% thì thầy nói là tốt, và trong ủy ban thì thầy nói rằng là có những cái bài báo ghi là 35%. Đó thì nếu mà cái tỷ lệ cái phân suất mà trào mà 35% như vậy thì cái tiên lượng của bệnh nhân không có tốt. Donc en IRM, en quelques secondes, vous pouvez quantifier une insuffisance aortique rapidement et vous serez équivalent, voire meilleur, à un échographiste qui a fait plusieurs années d'échographie, qui aura du mal, lui, à la quantifier. C'est souvent assez compliqué en échographie. Thì như vậy các bạn thấy không, chỉ có một cái thời gian rất ngắn vài giây thôi mình có thể đánh giá được cái mức độ nặng của cái hở van động mạch chủ, so với nếu mà làm ở trên cái siêu âm tim thì một cái người có kinh nghiệm nhiều khi cũng rất là khó đánh giá được cái mức độ nặng của hở cái van động mạch chủ. Đó thì để nói rằng là làm cái siêu âm nhiều khi nó phức tạp, nó rắc rối hơn là làm cái cộng hưởng từ. En échographie, la quantification est basée sur plusieurs paramètres, par exemple le reflux d'enlisme, notamment, donc beaucoup de paramètres qui sont parfois difficiles à analyser. Nếu muốn làm cái siêu âm tim để xem cái hở van động mạch chủ thì sẽ phải có nhiều cái thông số, phải đo đạt nhiều thông số. Ví dụ như là coi nó trào vào trong cái eo nó là bao nhiêu, nói chung là phức tạp, nhiều cái thông số. La même technique peut être appliquée à l'artère pulmonaire, par exemple, pour suivre les patients opérés d'une tétralogie de Fallot. Người ta cũng sử dụng những cái kỹ thuật tương tự như thế này để đánh giá cái động mạch phổi trong những để theo dõi những cái trường hợp mà mổ và sửa chữa cái kính Fallot. Il est possible d'approcher également la quantification des fuites d'insuffisance mitrale
et d'insuffisance tricuspide avec cette technique. Ở cái kỹ thuật này cũng hoàn toàn có thể áp dụng được để đánh giá cái mức độ nặng của trong những cái trường hợp gọi là hở van 2 lá hoặc hở van 3 lá. Mais vous aurez besoin à ce moment-là d'avoir également les fractions d'éjection des ventricules. Nhưng mà trong những cái trường hợp này thì các bạn cần phải đánh giá thêm cái phân suất tống máu của cái thất phải cũng như là phân suất tống máu của cái thất trái. Retenez que la technique de flux 2D est particulièrement intéressante pour les valvulopathies régurgitantes, les fuites. Thì cái kỹ thuật mà 2D này đó thì mình thấy nó đặc biệt có lợi để đánh giá những cái trường hợp mà hở van tim và để đánh giá cái mức độ mà nó trào ngược trở lại. Elle est moins utilisée pour quantifier les sténoses, les rétrécissements. Thì cái kỹ thuật mà 2D này đó thì trong những cái trường hợp mà hở van tim á, thì nó sẽ có lợi nhiều hơn, còn trong trường hợp mà hẹp van tim thì không có ý nghĩa. Ici un patient porteur d'un rétrécissement aortique. Ở đây là một cái trường hợp bệnh nhân bị hẹp van động mạch chủ. L'idée sera de placer la mesure de flux orthogonalement à la direction du G. Các bạn thấy cái ý tưởng là mình sẽ làm một cái lá cắt vuông góc với cái dòng chảy. Et de répéter les mesures jusqu'à trouver la zone de vitesse maximale. Chúng ta sẽ lặp lại nhiều cái lá cắt cho tới khi nào, cho tới ở cái vị trí nào mà cái vận tốc là tối đa. Au passage, vous noterez que cette zone qui s'appelle la vena contracta. Thì ở đây mình sẽ có cái vùng mà nó gọi là cái vena contracta, tức là cái vùng mà nó hẹp. N'est pas localisée exactement à l'endroit anatomique de la sténose, mais juste après. Thật ra thì mình cũng không có thể nói được một cách chính xác cái vị trí đó, thì thật ra cái này là nó ở ngay sát sau cái chỗ hẹp. Il faudra faire attention à votre réglage de vitesse, éventuellement, si vous voulez faire bien sûr des vitesses sur un rétrécissement aortique. Các bạn cũng phải hết sức là lưu ý khi mà mình điều chỉnh cái vận tốc. Comme en Doppler, il faudra utiliser une vitesse qui soit dans la gamme de ce que vous voulez mesurer. Cũng giống như ở trên siêu âm thì các bạn cũng phải dùng một cái giải vận tốc mà các bạn muốn khảo sát. Le risque, si vous utilisez une vitesse trop faible par rapport à ce que vous mesurez, c'est d'avoir de l'aliasing, comme en échographie Doppler. Thì nếu mà mình cái vận tốc mà mình sử dụng, mình chọn ở đây mà nó thấp quá so với cái vận tốc mà mình muốn khảo sát á, thì nó cũng sẽ gây ra cái cuộn, cái xảo ảnh giống như là ở trên siêu âm. Cette technique peut être utilisée également pour explorer la diastole cardiaque. Ở đây thì cái kỹ thuật này mình có thể sử dụng trong cái thì tâm trương. Ici, vous avez un exemple du flux à travers la valve mitrale, flux qui va donc de l'oreillette gauche vers le ventricule gauche au moment de la diastole. Chúng ta thấy là cái hình này để cho thấy là cái dòng chảy ở trong cái tâm thất, ở trong thì tâm thương, tâm thất trái ở thì tâm trương. Les échographistes cardiaques mesurent couramment ces paramètres, notamment la hauteur de l'onde E et de l'onde A. Các cái bác sĩ mà làm siêu âm thì đo cái này hàng ngày, họ đo cái sóng E này và đo cái sóng A. L'onde A, c'est la contraction de l'oreillette, la systole auriculaire. Đây là cái co thắt của cái nhĩ ở trong cái thì tâm thu. Alors que l'onde E traduit le remplissage ventriculaire rapide qui est passif du fait des différences de pression au moment de l'ouverture de la valve. Và cái sóng E này là để cái đổ đầy trong cái thời kỳ tâm trương. Par exemple, dans l'amylose cardiaque, vous pouvez avoir une atteinte des parois de l'oreillette qui n'a plus de contraction. Để là mình có thể gặp trong cái trường hợp là bệnh lý của cái nhĩ và nó không có thể nào mà nó co thắt. Et à ce moment-là, vous verrez une disparition de l'onde A. Và trong cái trường hợp đó thì mình sẽ không thấy cái hình dạng của sóng A. Quelques petits conseils si vous voulez faire de la vélocimétrie. Có những cái lời khuyên nhỏ cho các bạn khi các bạn muốn đo về cái vận
vận tốc. Et je vous incite à en faire. Tôi xin nhấn mạnh Choisir la vitesse avec soin par rapport à ce que vous voulez mesurer. Par exemple, ici, vous voyez de l'aliasing, c'est-à-dire que la vitesse qui a été choisie est trop faible par rapport à ce qui est mesuré. Vous avez du noir ici à l'intérieur de l'image qui traduit une erreur de mesure. Ở đây thì cái tốc độ chọn á, là nó đã bị sai, nó bị thấp hơn cái mình mong muốn. Và nếu các bạn thấy ở đây nó có chỗ đen ở trong cái vùng mà mình khảo sát. Il faudra positionner votre plan orthogonal au vaisseau ou orthogonal à la direction du flux que vous voulez mesurer. Các bạn cần phải đặt cái lát cắt của mình á, nó vuông góc với cái mạch máu mà mình muốn khảo sát, hoặc là vuông góc với cái hướng của cái dòng chảy. Et il faut disposer d'un nombre d'images suffisant pour faire la courbe de vitesse. En général, on considère que 30 phases est un bon compromis. Mà mình phải có nhiều cái hình thì mình mới đủ để vẽ cái biểu đồ trong một cái pha. Thì trung bình thì thầy nói rằng là mình sẽ đặt khoảng 30 cái hình. Mais il est maintenant possible de faire de l'imagerie 3D qui est en train de se développer. Các bạn hoàn toàn có thể sử dụng những cái xung đo vận tốc 3D. Thì những cái kỹ thuật này hiện bây giờ thì nó đang phát triển. La technique est différente. Kỹ thuật thì nó hoàn toàn khác. Au lieu de placer une coupe, vous allez placer une boîte sur tout le cœur. Thay vì chỉ làm có một lát cắt thôi, thì trong cái kỹ thuật mà 3D thì mình sẽ làm coi như là một cái khối ở trên cái vùng khảo sát. L'acquisition sera en respiration libre, alors qu'en général sur l'imagerie 2D, on travaille en apnée. Cái hình mà đo vận tốc mà 3D á, thì bệnh nhân vẫn thở bình thường, trong khi ở trong kỹ thuật mà đo vận tốc 2D thì bệnh nhân phải nín thở. Une injection est assez souvent nécessaire pour améliorer la qualité des images. Có thể là mình tiêm thuốc tương phản để mình tăng cái độ tương phản thì cái hình mình nó đẹp hơn. Vous aurez besoin d'un logiciel de post-traitement assez puissant que vous pouvez trouver sur console dédiée ou sur le cloud. Các bạn sẽ phải sử dụng những cái phần mềm xử lý, hậu xử lý sau khi mình làm cái xung. Thì cái phần mềm hậu xử lý đó thì nó cũng phải chuyên dùng, cũng phải đủ mạnh. Thì nó có cái phần mềm xử lý đó, nó có thể là đã có sẵn ở trong cái console của các bạn, hoặc là các bạn cũng có thể tìm trên cái cloud, trên đám mây. Le gros avantage de cette technique, c'est qu'une fois que le patient est parti, vous avez tout un volume de données que vous pouvez traiter tranquillement, à distance, sans avoir à demander des apnées au patient et refaire des plans de couple. Cái ích lợi của cái kỹ thuật này là gì? Vì mình lấy nguyên một cái khối thể tích, thì do đó là nếu mà bệnh nhân làm xong rồi, mình cho bệnh nhân trở về rồi, thì mình vẫn có đủ cái thông tin, đủ cái thời gian, và mình từ từ mình xử lý sau. Chứ mình không có cần phải kêu bệnh nhân lại, rồi lại kêu trong làm là phải bắt bệnh nhân nín thở nữa. Par exemple, sur cette image, il est très facile de mesurer le débit aortique. Trong cái hình này thì chúng ta dễ dàng đo cái cung lượng của cái động mạch chủ. Et d'aller ensuite faire un plan sur l'artère pulmonaire pour le comparer au débit pulmonaire. Ở đây thì mình cũng có thể đánh giá luôn cái cung lượng của cái động mạch phổi, và mình sẽ so sánh với bên động mạch chủ. Il est également possible de représenter ce qu'on appelle des streamlines. Nó có một cái mà thầy nói gọi là cái streamline, qui vont vous donner une idée de la circulation sanguine à l'intérieur du vaisseau. Tức là mình sẽ xem được cái hình thái của cái dòng chảy ở trong cái mạch máu. Ici, par exemple, un patient porteur d'un anévrisme de l'aorte. Un patient qui a un anévrisme de l'aorte. Ở đây là một cái bệnh nhân có cái túi phình của cái động mạch chủ. Et vous remarquerez les turbulences dans la racine aortique du fait de la dilatation anévrismale. Thì các bạn thấy cái gì? Cái dòng chảy này nó xoáy ở trong cái gốc của cái động mạch chủ. Il est aussi possible de marquer les particules sanguines pour étudier le remplissage et l'éjection des cavités cardiaques gauches. Với cái kỹ thuật này thì các bạn sẽ quan sát, sẽ thấy
Vous voyez ici l'admission du sang dans l'oreillette gauche via les veines pulmonaires, l'entrée dans le ventricule gauche et l'éjection dans la aorte. Thì các bạn thấy đó, máu ở trong các cái tĩnh mạch phổi nó về ở trong nhĩ rồi nó xuống cái thất, rồi sau đó thì nó được đẩy đi. Et actuellement, nous travaillons sur le sujet en ce moment. Il est également possible d'extraire les paramètres de contrainte pariétale sur les vaisseaux. Bây giờ thì trong cái kỹ thuật mình có thể đo được cái như là cái kháng trở ở trên cái thành mạch của cái mạch máu nữa. C'est ce qu'on appelle le wall shear stress. Cái là cái sức căng của cái thành. Les logiciels vont nous fournir probablement des cartographies du stress pariétal. Cái phần mềm nó cho phép chúng ta đánh giá được, nó vẽ được cái bản đồ ở những cái chỗ mà cái thành mạch nó căng nhiều nhất. Qui pourrait nous aider par exemple à prédire la rupture des anévrismes de l'aorte de façon plus efficace que le diamètre. Thì cái chuyện đó nó giúp ích cái gì? Nó giúp cho chúng ta tiên đoán được cái vị trí nào trên cái túi phình nó sẽ sắp vỡ, hơn là mình chỉ nói rằng là cái đường kính nó lớn quá. Đó, còn trường hợp này là nó cho mình biết là cái chỗ nào cái áp lực ở trên cái thành mạch nó nhiều nhất. Alors, il nous reste l'imagerie paramétrique, l'imagerie de mapping. Thì nãy mình nói đó là trong cái kỹ thuật của mình đó, nó là đa phương thức, có nhiều cái kiểu khác nhau. Thì bây giờ mình qua cái xung gọi là cái xung mapping. Est-ce qu'on traite ça maintenant ou on fait la pause? Các bạn muốn nói tiếp cái phần mapping này hay là các bạn muốn nghỉ? Qu'est-ce que vous voulez faire? Il me faut un petit quart d'heure, je pense, un quart d'heure, 20 minutes. Khoảng 15 phút hay 15-20 phút. Thầy nói 15-20 phút, còn cộng thêm tôi nói 15-20 phút nữa, thành ra là nửa tiếng. Comme vous voulez. Dạ, rồi. On arrête. On arrête. On reprend tout à l'heure. À quelle heure on reprend alors? Dans un quart d'heure? À quelle heure on reprend? 1h30. 1 giờ rưỡi mình sẽ bắt đầu trở lại nha.